nước trà, nước trà tàu giá quan hoàng thần hôn khẩn đào đăng nhang phục thờ chân kinh có chữ tam mô khai quang dòng nhan thập cờ diệu quang minh chiếu từ trong ngã tích tăng cúng dường kim phục quan tâm cẩn thánh chúa thiên châu vương ta đang tận giả từ bi mẫn chúc sinh cô ngã kim đình lễ khai quang và chiếu đàn diệu mọi nơi ơn nhờ hoàng bảy xét soi
bà sinh gặp gỡ say vì cảnh một giấc mơ màng ngán nỗi gây thân rằng phong sương chẳng nhạt lung gan xanh sắt chí luyện tiên đạt mây khói kỳ cục thâu canh đất vận hoàn phong nguyện là thế thế dục á phù dung quốc gọi hồn đường ngôi phong Oh.
chân chân từng phân pha vào huyền thọ. Nặng nọ chu phong lưu bóng hoa đăng soi sáng mắt anh hao dầu anh đường siêu siêu để hồi thế vi thư quân bảy đề rồi các cụ lại dở ngày của ca cờ ngâm thơ lý đó a mi đề hoa cả thơ thanh thần mi mi đề bát cổ tiên nàng ca lưu thủy khúc hành phân hề kim tiền cổ bản a mi đề hoa khúc nam xuân mi gió tiếng trên báo a tiếng đi bậc thần tiếng trên báo a nào là lưu thủy đi hoa đào hoa em hoa đào hoa nào người tiếng thuốc phá trà đâu ở đâu sang ngủ liều phá đâu còn nay đâu ngủ phá trà đi đâu còn nơi đâu ai đúc ý đi đến đồ bầu bầu lên bầu phàm trần xưa nay hồ dễ ý nghĩ có ai hầu được tìm lên sang ngủ liêu pha lên đây được tìm lên đây dễ âu Sơn Lâm Thập Hiệp
ơi, cô vào dân bỏ hay họ đè hà đi đi đời. Cô nàng đôi dân bỏ hay đèn xe ngà diệt sư cái bóc tiền bằng vàng ấy với cô nàng ba. Ba dân họp thuốc ca ngà ấy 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 ấy. Cô nàng ba dân họp thuốc mê ngà thế là vừa đi ông bảy hoàng sơn lưng cô làng tư đốt đỉnh hương à trầm đi. Cô nàng tư đốt đỉnh hương trầm ngọn đèn khéo tỏ tay cầm bước tiên cô nàng sau từng họp bánh nhà nguyên ô tang tình tang à tình ô tang tình tình à ô tang tang tình tình à. Nàng sáu bánh nguyên nàng năm dân họp bánh nguyên kẹo xìu thuốc lá cảnh tiên không ai đi cô nàng sau về tính đến thật nhu hòa cô nàng sau tính đến nhu mì dâng ông con lửa xám để ông đi chấm đông cô nàng bảy lưng thắt ông đai à hồng mà đi. Cô nàng bảy lưng thắt đai hồng nửa đêm gió tí sách trên lòng cô bước ra cô nàng tám dừng chiếc lược à ê ê ê. Cô nàng tám dừng chiếc lược ngà đôi tay dài chuốt trông thật là khéo thay cô nàng chín nhiều điều không ai điều điều ai tay cô đệ một đôi ai vào hầu ông cô nàng người đầy khúc đàn thầm ô tang tình tang tình tang tình tình ô tang tang tình tình đà. Cô nàng mười này khúc đàn thông biển cá tay này trong dinh ông bảo hà cô mười một đi giáng điệu hà nga cô mười một giáng điệu hà nga đôi tay cô múa thật là bẻ vai cô mười hai cô bảo lại chiếu chia bài mười hai cô bảo lại chiếu chia bài ô tang tình là tang tình ô tang tình tình thổ mãn hội đồng lệnh truyền thổ mãn hội đồng cung nghịch đón dương đức hoàng về cung đức bảo hà bảo hà chính cùng
thổ dượng hoàng lai kinh. Cảnh cơn môn hoàng kim ngựa cảnh cơn môn thủ tiết các nhật đây giang đồng hồn này thanh ra hồi cung tập thoáng trăng thanh nghi cảnh hồng tập thoáng trăng thanh nghị an có đức nghi thanh bình nghi ra đời trong đất chỉ trời hương thiên nghi trong đất chỉ trời đánh đông dẹp bắt nghi việc ngoài bình nhung Thank you.
bể đào lên tới làng đất xanh đường xưa, cành cũng kỳ đường xưa, cành cũ nặng tình với nước nghi non cô trúc sinh. Trúc sinh cô quý cũng giòn mình Trúc sinh cô quê cũng giòn phù dung, yếu điều kìa phù dung, yếu điều cô mẫu đơn thì nào lung cứ ngày ngày. Ngày ngày lên núi ngắm trông đỏ đôi khóa hiện đỏ đôi khóa hiện vì đời mong đức hoàng như xưa như xưa hẹn học cuối thè ô bà ngã như xưa hẹn ông thề vàng mừng nay tỏ mặt kìa mừng nay tỏ mặt đức hoàng người tới nơi cô lên núi lúc lại xuống đồi dưới trăng luôn dưỡng kìa dưới trăng luôn dưỡng ngồi hồi với ngàn mơ cô về ngàn ngày la để chiến hương ngã bút phê khai cảm viên chư tướng đám lai độ chỉ tả sai binh bộ binh kỳ hữu sai binh thủy ra đi ầm ầm cờ hồng sai chân trung ương cờ xanh đem chân phương đông cõi ngoài nam phương cờ đỏ rực trời tây phương cờ trắng hỏa bài canh thân bắc phương nhâm quý thủy thần cờ đen thẳng trỏ dần dần kéo ra trống đồng hiệu lệnh hèn loa
điền nữ cất đi đợi tiếng về hội nghị quân đầu tiên rượu bồ đào cô tiên nữ dâng lên thỉnh quan hoàng mười xơi cạn nhất tuần trên bồ đào tiên tử khúc bôi trục đường tiền nêu anh vì hằng hà thiên thương liếc mà thù ba diều quỳ đức mười về thưởng hội hoàng hoa thỉnh đức mười rơi gan nhị tuần chén hoàng hoa tiên nêu tướng tiên tiểu quân bất kiến hoàng hà chi thôi thiên thượng lại bôn lưu đáo hại bất phục hồi tây liên các cô rót chén rượu mời tam tuần hiến đức mười hỏi ba vạn sáu ngàn được là mấy gọt chân thư thần nổi
xa xôi. Núi ngăn điếu trước từng mây tòa, suối nẻo sinh hoạt nước ca chảy xuôi. Diều dần cung đợt khi tiến biển, hoa đào mây khóm mỉm cười ai. Đức Hoàng mười trung hoa đón khách đợi ai đó, chờ đợi các bạn tiến chuốc chén mời. Sông sơn khách nghe lạ người già, hỏi thăm xuân chim hay thì là xuân xanh. Khách tình ghế ông mười cũng tài lình, xem ra nay cũng như cảnh đi với cây may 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 thức là mày. Cung đàn biên gầy khúc nghe thường, giấc mộng lên tiếng tình đoàn trường. Đường ngõ non tiên xanh tỏa biết lối về trần tục quyền mơ màng. Cây xanh có biết trời phù ngọc, đôi núi hoa đào nước ca đang chùi hương. Rất vui bản tiên ví tựa dư đèn răng trước gió, rất vui mang mát đường hơi xưa. Xuân còn răng lạc dài kỳ, giấc mơ tiên sao lại ngăn đi đã nhường thương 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 lại hoàn thương. Hoàng về với dân ma, ố tăng tinh tăng ngã tinh nô tăng tinh tinh nà, ố tăng tinh nà. Năm thương gặp hội phong chân này, sáu ó thương sáu thương được tỏ mặt với dân với đời. Bảy thương con đi lại mà ngồi ngồi, tám thương thì chúng con lại mà đứng ngồi không yên. Ô tăng tinh tăng ô tinh ô tăng tinh tinh ô tăng tinh.
người thương thì hoàng lại về bên tay bạn đèn, về bên đèn đèn xong có ai vô, nên có ai vô trong sự nghệ thời vô. Qua cầu bến thủy là tới thành đô quan hoàng mừng. Ở trong điện hoàng có nắng tỏa mây bay, một dòng lam xanh đêm ngày nước chảy. Từ ba chỉ bảy hết thầy mà thu đông, bắc nam về xin lòng đến ông. Người đi mà ngờ nước dòng lam dâng, tấm đường đến Phật rồi tu nhân tích đức thì đời đời được nở như hoa. Ô tăng ô tăng tình tăng tình nổ tăng tình tình ô tăng tình tăng. Bên lở một bên vòi, sông Lam bên lở bên đi vòi, dấu thiên ông mười khí để cho ngàn đời. Phải hỏi hương ô tăng, ô tăng tình tăng tình độ tăng tình tình ô tăng tình tăng. Thập nhị các cô tiên nàng, 12 cô, 24 cô, 60 cô, 120 cô, cung nghịch đón trước đức hoàng lại vinh. Giá hồi ngước lên trời thanh nhàn, cô loan sáng lên trời, hàng tàu sóng đủ dăm ba màu như hoa. Hái hoa cô còn nghỉ cái cách hái hoa, chờ trắng trăng xế chiếm tà thu không. Hà Nội Bắc Ninh cô nhất dòng chơi, Hà Nội Bắc Ninh nội thành ngoại phố quyền hành nghề cô nhất trông con. Bậc thần nữ phong cô công chúa vẽ huynh nhà vẽ huynh thành cô rất mừng đấy đoàn chàng hay dù cô yêu ai cô cho đi vòng dần ai thì cô bỏ ngang giữa hồ chơi bơi dòng chơi góc bể chân trời lầu xót phố tía cô ngồi thành thời khi nhàn hạ
theo vòng ba chạy qua bình lôi thăng cảnh thổ hà vạn đi vân chạy huyện thuận giang biển dấu Thuận ơi à, sang miền đi dâu khám qua đêm lành xuống trạm nghi hòa mai mùa dông trời dông chơi hàng hán chơi hàng hài đi đi dòng chơi hàng hán hàng hải hàng hương hàng lược hàng gái với hàng bè ngày dở ra về hàng của bánh nhà ngã y dòng chơi cầu hố hàng ca đào dòng chơi cầu hố hàng đào xuân yên hàng quạt cô vào hàng lâm tháng hai hồi đêm na sở ôi tháng hai hồi ơi ya người đêm dần mê đêm sở linh xa tờ đại lộ Phật đi dâng hoa khi dở ra về qua đền xét ơi khi dở ra ơi về qua đền xét đường mảnh cô dâm chơi dâm chơi chứng chắc chùa hai bà dâm chơi chứng chắc hai bà chợ đức viên hoa mà dâm qua lên tây hồ mười phương độ chỉ dâng hương miệng vấn từ bi
nay quang sông nhan thân cử diệu quang minh chiếu từ trong ngã tích thăng cung gia kim phục hoàng thân cận thánh chúa thiên trung vương. Đồng đàn chiếu thập tròn chân.
quê viên cành nhậu làm huệ mê phù dung xiêm nghe xiêm nghi sực đức nga hương ô sông ô ấy mấy nhật sẽ ra cô hồi hai ngự cảnh bông lai tấu cô đôi thượng cũng là tài hiền hai hòa xa hồi hôn khí trung linh đền hạ sơn tu khí trung linh có cô bơ thoại con nam sinh hồ đại đi ngược về xuôi nhắn ai đi ngược về xuôi sông bao nhiêu nước cô bơ thương người hiền bấy nhiêu